không phải là Di Tâm. Di Tâm, cuối cùng thì em cũng trở về rồi. Hằng Ngọc, anh đừng có hối hận rồi làm lại nhé. Tôi không phải là giả Di Tâm, tôi là Thời Tiểu Uyên. Di Tâm. Này nóng vô, nhanh vô. Ông ơi, con xèo, tại người da. Hiểu lầm rồi. Dạ, không có gì chị nghĩ đâu. Mệt ông ghê luôn á, tôi mới dầu đầu cũng đi đâu nữa. Ủa chú Mạnh? Gì? Đi đâu vậy? À, đừng có nói với con rồi, con đi coi quẻ nha. Lan, mày có thật nhiều tiền bớt đi nha. Tôi chỉ biết với mày.